Thành Nghị có tới 13 bộ phim truyền hình cùng lúc nằm trong danh sách này. Hiệu ứng, đuôi dài, mạnh mẽ đến mức nào? Bảng xếp hạng phim truyền hình Weibo năm 2026 đã chứng kiến một điều kỳ diệu, một diễn viên thống trị bảng xếp hạng với 13 tác phẩm, trong đó 7 tác phẩm lọt vào top 10. Điều này bao gồm cả bộ phim ăn khách 3 năm tuổi, Lotus Tower, được phát lại 80 lần, và Deep Dive, bộ phim ra mắt mà không hề có quảng bá nhưng đã lập kỷ lục 15 lần phát lại. Thậm chí một bộ phim truyền hình mới chưa bắt đầu quay cũng lọt vào bảng xếp hạng chỉ dựa trên poster, trải dài từ phim võ thuật, phim pháp luật đến phim gián điệp, một kiệt tác được đánh giá 9.4 và một tác phẩm tiềm năng được đánh giá 7.1 cùng tồn tại khán giả đã chứng minh với 40 tỷ lượt xem. Diễn viên thực thụ không cần những chủ đề thịnh hành, tác phẩm của họ tự nói lên tất cả. Trời ơi, hãy xem xét dữ liệu này trước đã. Vào ngày 1 tháng 7 năm 2026, danh sách top 100 hàng tháng của Weibo về các chương trình truyền hình và phim ảnh được yêu thích nhất đã được công bố. Một diễn viên có tới 13 bộ phim lọt vào danh sách cùng lúc và anh ta chiếm tới 7 trong số 10 vị trí đầu tiên. Điều đáng kinh ngạc hơn nữa là vào thời điểm đó, anh ta đã không có bộ phim mới nào được phát sóng trong gần nửa năm. Trong số 13 tác phẩm này có Tháp Hoa Sen, phát sóng vào mùa hè năm 2023, Lặn Sâu, phát sóng năm 2024, Đi đến núi biển, Thiên địa kiếm tâm, và 24 chiến thuật Trường An, phát sóng năm 2025, và thậm chí cả Săn Dối, Hai Kinh Đô và 15 ngày, và Tham vọng anh hùng, lọt vào danh sách mà không cần phát hành trailer, chỉ dựa trên poster ý tưởng. Không cần những bộ phim truyền hình mới để hỗ trợ, không cần những chủ đề thịnh hành, và không cần xuất hiện trên các chương trình giải trí. 13 tác phẩm đã tự mình trụ vững trên bảng xếp hạng. Đây không phải là may mắn, mà là kết quả của sự tích lũy về số lượng dẫn đến một bước nhảy vọt về chất lượng. Một lá phiếu tín nhiệm được người xem trao tặng thông qua điều khiển từ xa và hộp tìm kiếm của họ. 3 năm đã trôi qua, và Ly Liên Hoa vẫn đang tranh giành chiếc điều khiển từ xa tại đài truyền hình. Chúng ta hãy bắt đầu với chỉ số quan trọng nhất, các pha bóng xem lại. Bộ phim Lâu đài Hoa Sen ra mắt vào ngày 23 tháng 7 năm 2023. Đến tháng 7 năm 2026, 3 năm sau, bộ phim đã được phát sóng trên truyền hình vệ tinh 80 lần. 80 lần nghĩa là gì? Nó đã được phát sóng đi phát lại trên CCTV, các kênh truyền hình vệ tinh và các đài truyền hình địa phương, thậm chí còn xuất hiện trong lịch phát sóng mùa hè của đài truyền hình Chiết Giang, đài truyền hình Quảng Đông và đài truyền hình Quý Châu. Trên Iki, bộ phim đã thu hút hơn 2,1 triệu lượt xem, với điểm đánh giá đề xuất ổn định là 9,4, trở thành bộ phim truyền hình được đánh giá cao nhất trong lịch sử nền tảng này. Tổng số bình luận dạng Bully Tab đạt 580 triệu và tổng lượt xem trên toàn nền tảng vượt quá 40 tỷ. Ban đầu được ekip sản xuất hình dung như một bộ phim võ thuật, lấp chỗ trống, tác phẩm này bất ngờ trở thành một hiện tượng kéo dài, chỉ đứng sau Tây Du Ký và Cung Nữ Hoàng. Tác giả gốc Đặng Bình từng nhận xét về diễn xuất của Thành Nghị bằng câu nói, sự giao thoa của hai con người. Điều này có nghĩa là có một sự cộng hưởng hiếm có và sâu sắc giữa diễn viên và nhân vật, sự kiềm chế, nhẫn nại và cảm giác tổn thương không phải là diễn xuất mà thấm đẫm từ tận sâu bên trong con người anh, nhưng Lotus Tower không phải là trường hợp cá biệt. Bộ phim truyền hình pháp luật The Bottom Line có sự tham gia của Thành Nghị trong vai Châu Ian, một nữ thẩm phán trẻ tuổi. Bộ phim không có hiệu ứng đặc biệt, trang phục cổ trang hay sức hút thần tượng, mà chỉ dựa vào cốt truyện và diễn xuất để tạo dựng danh tiếng. Tính đến tháng 6 năm 2026, phim đã phát sóng lần thứ 41 trên truyền hình vệ tinh. Trong mùa hè, cùng với Lotus Tower và Deep Dive, phim đồng thời được công chiếu trên nhiều kênh truyền hình vệ tinh. Với 3 thể loại hoàn toàn khác nhau,
phim cổ trang, phim pháp luật và phim gián điệp. Bộ phim đã đồng thời phô diễn tài năng của Thành Nghị, thu hút khán giả ở mọi lứa tuổi. Bộ phim truyền hình gián điệp, Deep Dive, thậm chí còn huyền thoại hơn. Bộ phim này bị hoãn phát sóng 5 năm, là một tác phẩm hạng B không hề được quảng bá, vậy mà chỉ số Baidu của nó đã tăng vọt lên 150.000 ngay ngày sau khi ra mắt. Đến tháng 3 năm 2026, phim đã được phát lại ít nhất 15 lần trên truyền hình vệ tinh, được giới truyền thông ca ngợi là có sức ảnh hưởng hạng S đối với một tác phẩm hạng B. Phát sóng vào khung giờ chiều của CCTV8 mà không hề được quảng bá, nó đã trở thành chương trình có tỷ lệ người xem cao nhất năm, đạt đỉnh 1,67% và vượt quá 1,5% trong 7 ngày liên tiếp. Một bộ phim kinh phí thấp bị hoãn phát sóng 5 năm đã trở thành một hiện tượng về tỷ lệ người xem trên mọi khung giờ và nền tảng. Hãy cùng nói về hành trình đến núi non và biển cả. Khởi chiếu trên kênh Today TV của Việt Nam vào ngày 29 tháng 6 năm 2026, bộ phim đã thu hút lượng người xem gấp hơn 30 lần so với các video nội địa khác cùng ngày, một chiến thắng hoàn toàn áp đảo. Và đó chưa phải là tất cả. Trong nửa cuối năm 2025, 3 bộ phim truyền hình có sự tham gia của Thành Nghị, Hành trình đến núi non và biển cả, Kiếm và Tâm, và 24 chiến lược của Trường An đã càn quét bảng xếp hạng độ phổ biến hàng tháng trong 3 tháng liên tiếp, đạt được thành tích 4 lần liên tiếp chưa từng có. Tổng hợp tất cả dữ liệu này, bạn sẽ nhận ra một sự thật, sự nghiệp diễn xuất của nam diễn viên này đang hình thành một hệ sinh thái tự duy trì. Những bộ phim cũ của anh ấy rất ổn, những bộ phim mới thì ấn tượng, và thậm chí có người đang chờ đợi những bộ phim của anh ấy còn chưa được phát hành. Mỗi bộ phim đều có thể chịu được sự xem xét kỹ lưỡng, kỹ năng thực sự nằm ở việc tạo ra một tác phẩm độc đáo. Nếu bạn xem xét kỹ danh sách các tác phẩm của Thành Nghị, bạn sẽ thấy một hiện tượng thú vị, trong số 13 vở kịch trong danh sách, hầu như không có sự lặp lại cùng một chủ đề. Phim võ hiệp bao gồm Lễ Liên Hoa và Đi đến Sơn Hải, phim lịch sử với những âm mưu chính trị bao gồm 24 kế Trường An và 15 ngày ở Hai Kinh, phim pháp luật và hiện thực bao gồm Giới hạn cuối cùng, phim gián điệp bao gồm Lặn sâu, phim trinh thám hồi hộp bao gồm Săn dối, phim giả tưởng bao gồm Tình yêu và chuộc tội, phim cổ trang bao gồm Nam gió hiểu lòng ta và truyền thuyết lịch sử bao gồm Huyền thoại anh hùng. Danh sách phim của một người bao quát hầu hết các thể loại phim truyền hình chính thống của Trung Quốc. Đây không phải là sự trùng hợp ngẫu nhiên. Khi một diễn viên liên tục tạo ra những tác phẩm với các chủ đề, nhân vật và thời đại khác nhau trong vòng 5 hoặc 6 năm, thực chất anh ta đang xây dựng một ma trận nhân vật. Điều mà khán giả nhớ đến không phải là một gương mặt cụ thể trong một bộ phim ăn khách, mà là từng nhân vật độc lập, đáng tin cậy và sống động như thật. Cảm giác tan vỡ của Lý Liên Hoa, cuộc sống thường nhật của Chu Dịch An, sự trưởng thành của Vân Hồng Thần, mưu lược chính trị của Hiếu Hoài An, mỗi nhân vật giống như một quân bài độc lập, có thể chơi riêng lẻ, và khi kết hợp lại chúng tạo thành một bộ bài mạnh. Ưu điểm của cách tiếp cận này là nó phá vỡ sự nhàm chán về mặt thẩm mỹ của khán giả đối với các diễn viên. Nhiều diễn viên bị mắc kẹt trong một kiểu vai diễn nhất định và không thể thoát ra, và khán giả cảm thấy nhàm chán với họ sau một vài tập phim. Lựa chọn của Thành Nghị là thay đổi hình tượng của mình với mỗi vai diễn mới. Sau khi xem một bộ phim, khán giả nhận thấy rằng bộ phim tiếp theo hoàn toàn khác biệt và cảm giác mới lạ không bao giờ cạn kiệt. Quan trọng hơn, những tác phẩm này luôn nhận được những đánh giá tích cực. Lotus Pavilion đạt 9.4 điểm trên Douban và Deep Dive đạt 7.1 điểm. Điều này tự nó đã là một hình thức tạo dựng uy tín thương hiệu. Khi khán giả nhận thấy tác phẩm của một diễn viên an toàn để xem ngay cả khi nhắm mắt, niềm tin sẽ được thiết lập. Sự nổi tiếng không phải là thứ bạn có thể đạt được bằng cách trở thành xu hướng trên mạng xã hội, đó là thứ bạn vun đắp theo thời gian. Trong ngành này có một hiện tượng phổ biến gọi là sự phụ thuộc vào giai đoạn cường điệu.
Một loạt phim truyền hình ra mắt với hàng loạt chủ đề thịnh hành và sự chú ý rầm rộ, thu hút lượng người xem ấn tượng trong suốt thời gian phát sóng. Tuy nhiên, sau 3 tháng, độ nổi tiếng của nó giảm mạnh, và 6 tháng sau, nó gần như bị lãng quên. Những hiện tượng ngắn ngủi này rất phổ biến trên thị trường hiện nay, chúng dựa vào ngân sách tiếp thị và thu hút lưu lượng truy cập hơn là chiều sâu nội dung của chính tác phẩm, nhưng rõ ràng, sự nổi tiếng của Thành Nghị trong lòng khán giả không phải là điều anh ấy có được nhờ việc nổi tiếng trên mạng xã hội. Trên bảng xếp hạng chương trình truyền hình và phim ảnh hàng tháng của Weibo tháng 6 năm 2026, 13 tác phẩm của anh ấy đồng thời được liệt kê trực tuyến, bao gồm cả những bộ phim truyền hình cũ từ 3 năm trước và 2 bộ phim thậm chí còn chưa bắt đầu quay. Sự nổi tiếng này không cần phải dựa vào những bộ phim ăn khách, nó đến từ việc người xem tự nguyện xem lại, thảo luận và sáng tạo của người hâm mộ. Mỗi cuộc thảo luận trong danh sách đều được một người thật gõ từng chữ một. Nó không được tạo ra bởi những kẻ chuyên gây rối trên mạng hay thuật toán, nó được xây dựng từng chút một bởi người xem mở các trang web video, tìm kiếm, xem lại, chụp ảnh màn hình và đăng tải. Logic cơ bản đằng sau, sức hút khán giả đa dạng, này là gì? Đó chính là uy tín của nhân vật. Nếu diễn xuất của một diễn viên trong vai một nhân vật trên màn ảnh khiến khán giả cảm thấy người này thực sự tồn tại, thì ngay cả sau khi bộ phim kết thúc, khán giả vẫn sẽ xem đi xem lại và suy ngẫm về nó. Lý do Ly Liến Hoa vẫn có thể thu hút khán giả 3 năm sau là bởi thái độ sống của anh ấy, buông bỏ ám ảnh và trân trọng cuộc sống này. Không phải là điều được thể hiện qua lời thoại, mà là điều Thành Nghị đã dày công vun đắp qua vô số cảnh quay đầy những vết thương và biểu cảm tinh tế trong ánh mắt. Trong quá trình quay phim, Lâu đài Hoa Sen, Thành Nghị đã nhiều lần ngất xỉu vì kiệt sức dưới cái nóng 40 độ C nhưng vẫn kiên quyết tự mình thực hiện các pha nguy hiểm, hoàn thành những cảnh hành động đầy thử thách bất chấp chấn thương lưng. Sự nỗ lực hết mình này không phải là lời lẽ quảng cáo, đó là điều có thể thấy rõ trong chính tác phẩm. Khán giả rất tinh ý, họ có thể nhận ra ngay lập tức liệu bạn có dốc hết tâm huyết vào đó hay không. Sự tự tin của một diễn viên luôn nằm ở công việc của họ. Quay trở lại câu hỏi ban đầu, tại sao một diễn viên vẫn có thể đứng đầu bảng xếp hạng ngay cả khi họ không có phim truyền hình mới nào đang phát sóng? Câu trả lời thực ra khá đơn giản, bởi vì anh ấy đã khiến khán giả cảm thấy rằng sự chờ đợi đó rất đáng giá. Hãy nhìn vào số liệu thống kê của các bộ phim truyền hình sắp ra mắt. Hai Kinh Đô, 15 ngày, chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của Mã Anh Cửu, với sự tham gia của Thành Nghị trong vai Thái tử Chu Chân Cơ, đã vượt qua 1 triệu lượt đặt trước và đứng đầu danh sách các bộ phim truyền hình được yêu thích nhất đang chờ phát hành trong 4 tuần liên tiếp. Săn dối trộm, một bộ phim truyền hình trinh thám kiểu Hồng Kông trên Youku, là một tác phẩm đạt cấp độ S+, do Lỗ Kiến Khánh, đạo diễn của Chiến tranh lạnh, đạo diễn và Eric Chang sản xuất. Phim đã thu hút hơn 170.000 lượt đặt trước chỉ với một poster concept đen, đỏ. Ngay cả trước khi bắt đầu quay phim đã giành được giải tác phẩm được mong đợi nhất năm 2026 tại Liên hoan truyền hình quốc tế kỷ nguyên mới lần thứ 6. Lần đầu tiên giải thưởng này được trao cho một dự án thậm chí còn chưa bắt đầu quay phim. Và sau đó là Tham vọng anh hùng, 3 năm sau khi hoàn thành quay phim, đã thu hút hơn 3 tỷ lượt xem và 30,93 triệu lượt thảo luận. 3 bộ phim truyền hình đang chờ phát hành đã thu hút tổng cộng hơn 6,2 tỷ lượt xem trực tuyến. Thuộc 3 thể loại hoàn toàn khác nhau, âm mưu chính trị lịch sử, võ thuật truyền thống và phim hồi hộp kiểu Hồng Kông, mỗi bộ phim đều được khán giả vô cùng mong chờ. Cảm giác mong chờ này không phải được tạo ra thông qua tiếp thị, mà là uy tín được tích lũy qua từng tác phẩm. Khi khán giả nhận thấy một diễn viên luôn vượt quá mong đợi, họ sẽ hình thành một loại kỳ vọng theo thói quen, cho dù anh ấy đóng phim gì tiếp theo, tôi vẫn muốn xem. Điều này thực sự cung cấp cho tất cả các diễn viên một phương pháp có thể tái sử dụng, đừng dựa vào tư duy thành công liên tiếp, và đừng mong sống cả đời chỉ nhờ một vai diễn. Một rào cản,
thực sự trong nghề nghiệp nằm ở việc liên tục thể hiện những vai diễn đa dạng, duy trì kỹ năng diễn xuất vững chắc và tôn trọng gu thẩm mỹ của khán giả. Hãy xây dựng lòng tin thông qua một loạt các tác phẩm, thay vì làm suy yếu nó bằng những chủ đề thịnh hành. Trong một cuộc phỏng vấn, Thành Nghị đã từng nói rằng cốt lõi của điều đó là diễn viên giao tiếp với khán giả thông qua vai diễn của họ. Nếu vai diễn được xây dựng tốt, khán giả sẽ tự nhiên nhớ đến bạn. Nghe thì có vẻ đơn giản, nhưng thực hiện lại vô cùng khó khăn. Trong một ngành công nghiệp luôn cố gắng nhồi nhét mọi diễn viên vào cùng một công thức nổi tiếng, việc duy trì sự rõ ràng, tiết chế và tôn trọng đối với chính tác phẩm là một phẩm chất hiếm có. Vậy, theo bạn, còn diễn viên nào khác có thể khiến bạn chờ đợi một bộ phim thậm chí còn chưa có trailer, giống như Thành Nghị?